Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Thật đẹp như mơ.
sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nước hoa trắng xanh vàng tím đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, một thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng. Đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Kính thưa hai họ, hôm nay theo sự thỏa thuận giữa hai gia đình, đàn trai đàn gái, chọn ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt để cho hai cháu được nên duyên vợ chồng. Thì đàn trai giờ đã sẵn sàng ở đến nơi, giờ xin tình lễ với lại bên đàn gái. Thì chương trình sẽ như thế này, thì trước hết là giới thiệu hai bên, là bên đàn trai giới thiệu đàn trai, đàn gái giới thiệu đàn gái, đàn cho biết nhau. Rồi sau đó là đến phần trình lễ đó. Rồi cuối cùng là cái phần đáp từ của bên đàn gái. Làm ngắn gọn vậy thôi, không có dông dài đó. Thì bây giờ trước mắt thì tôi xin giới thiệu bên đàn trai trước. Thì hôm nay là tôi xin đại diện cho bên đàn trai, bởi vì ba của Quốc á là không về được. Dạ, đây là bà Xui, là bà chị thứ tư đó, là má của Quốc. Còn đây là nhà tôi, là em của chị Tư. Còn đây là Đào, là em của Quốc. Đó là em của Quốc và một số cháu, con cháu bên của chị Tư đến dự ngày hôm nay. Còn phần bên anh thì anh giới thiệu đi. Kính thưa quý vị ngày họ, thì được sự ủy quyền của anh chị hai, tôi là chú của cô dâu, cũng xin được giới thiệu qua cái dự kiến chương trình mà nhà trai cũng vừa giới thiệu. Thì đây là anh hai, là ông thân của cô dâu Ngọc Bích. Đây là thầy Thích Trí Duyên, là chú ruột của cô dâu. Và kế là chị hai, là mẹ của cô dâu. Đó là anh ba, là bác ba của cô dâu. Phía bên này là quý dì của cô dâu. Xin giới thiệu chung như vậy. Rồi, tiếp theo thì chắc mời chủ nhà trai tiếp tục. Dạ, bây giờ tới phần nhà trai thì hôm nay là qua để làm cái lễ thân hôn á, thì gồm có cho cô dâu mấy phần xin lễ. Tôi xin trình thì có là một đôi bông hột xoàn, một chiếc nhẫn hột xoàn và một cặp nhẫn với một sợi dây chuyền.
Rồi về phần mâm quả thì có 8 mâm. Thì gồm có các mâm nè, hoa trái cây, rượu, bánh và rượu trà. Đó thì xin cho bên đàn gái nhận lễ. Kính thưa thầy Thích Trí Duyên, kính thưa quan viên hay họ, cùng toàn thể quý quan khách, thì hôm nay được sự quý quyền của anh chị hai, thì lời đầu tiên tôi xin được gửi lời chân thành cảm ơn đến họ nhà trai đã có một cái buổi lễ chuẩn bị chu đáo đến họ nhà gái chúng tôi. Thì về phần cái ý kiến qua ý kiến của họ nhà trai thì chúng tôi xin được là thống nhất riêng về cái phần xính lễ thì chúng tôi xin là nhường lại cho chỗ anh hai chị hai chúng tôi là thân sinh của cháu Ngọc Bích, cũng như là cái phần hướng dẫn để làm thủ tục trên bàn thờ gia tiên, thì để cho bố mẹ của cháu Ngọc Bích sẽ được điều hành. Thì phải nói rằng hôm nay là ngày lành tháng tốt, sau khi hai cháu đã tìm hiểu với nhau và về thưa chuyện gia đình với hai bên, cha mẹ hai bên, thì được sự thống nhất của cha mẹ hai bên thì hôm nay hôn lễ của hai cháu được tiến hành. Thì phải nói rằng hai cháu là đây là một cái nhân duyên trời định ở một cái phương trời xa cách Việt Nam nửa vòng trái đất, nhưng hai cháu đã có duyên gặp nhau và giữ được cái truyền thống tốt đẹp của người Việt Nam, đó là về Việt Nam thưa chuyện với cha mẹ hai bên, cũng như là được tổ chức lễ cưới tại Việt Nam. Đây là thể hiện một cái truyền thống là có một cái gia đình là giữa hai bên là giữ được cái gia phong lễ giáo, cái nền văn hóa của người Việt Nam. Đây là một cái điều hết sức là đáng trân quý, mà điều đó là được kết thành nhân duyên giữa hai cháu Phú Quốc và Ngọc Bích diễn ra trong ngày hôm nay. Thì một lần nữa thay mặt cho họ nhà gái, chúng tôi cũng hết sức là trân trọng phía nhà trai giữ được một cái nét truyền thống đó, và hôm nay mang đến gia đình họ nhà gái chúng tôi đầy đủ phẩm vật cũng như là sính lễ. Thì đó là cái bằng cái tấm lòng mà họ nhà gái chúng tôi xin được gửi đến họ nhà trai. Thì để tiếp theo cái chương trình về phần sính lễ và cái thủ tục nghi thức bằng thời gia tiên, thì xin trân trọng kính mời chỗ anh hai chị hai. Kính thưa tất cả quý bà con cô bác bên nhà gái, và kính thưa tất cả quý bên bà con cô bác bên nhà trai, thì chúng tôi trước hết thì chúng tôi rất là hân hạnh để báo tin cho họ nhà gái biết là bên họ nhà trai ở cách xa. Và tiếp ở đây thì tôi xin nhắc lại là nhà trai đem tất cả 8 quả dồn dồn các cây cà ruột cao để lên nói để qua hôm nay. Và kế tiếp thì có cho cô dâu. Dạ cô dâu. Nhắc lại như rồi. Cho cô dâu là một đôi bông hột tròn, một chiếc nhẫn hột tròn và cặp nhẫn cưới với một sợi dây chuyền hột tròn.
Ngoài ra thì còn một số tiền tham dụng cho nhà gái. Tất cả bà con mình ở bên nhà gái nghe rõ, tôi hỏi lại. Kêu cô dâu ra nhận. Dạ. Kêu cô dâu ra nhận. Dạ, nói cô dâu ra. Đường mòn làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mới. Tung tăng đưa người thương mến xa làng, qua bên tình yêu trao gửi thân. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dế quê nghèo, trong áo dài gần đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ. Tơ sẽ sơ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên nga. Ôi cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyên đắng, thấy lòng yêu mến anh thêm. Đường mòn làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mới. Xa làng qua bên tình yêu trao gửi thân. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dế quê nghèo, trong áo dài gần đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ. Tớ sẽ sơ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên tiên nga. Ôi cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyên đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh. Chờ anh tới xin cưới vào mùa xuân, cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Em đang mong chờ anh tới xin cưới vào mùa xuân, cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Chờ anh tới xin cưới vào mùa. Trên đường quê cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đồng. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân, bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên giàn trầu, mai sau đôi lứa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng.
đưa em về phố chợ thanh thản, trên con đường nắng đổ chan chan, gió mơn man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Rơi đầy đồng quê tôi, trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thăm mãi bên giàn trầu, mai sau đôi lứa chung nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Đưa em về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chan, gió mơn man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Chú Thiếm, dạ, cảm ơn chú Thiếm, dạ. Chú cũng nếm miếng rượu chưa ha? Dạ. Quang chút. Chị gì nữa? Dạ. Dạ, cô mời bác xây gầm con cái chút xíu. Cô dâu ơi, nhận, để bó qua xuống đi cô dâu. Nhân quà. Mời xuống đây.
Hôm nay là ngày vui của hai cháu ha. Dì Dượng có một món quà nhỏ tặng cho hai cháu, chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc ha. Dạ cô xây ra đây, con cái cô dạy cho mình xây ra nha. Rồi, hai ba. Đây rồi. Chúc anh chị trong năm hạnh phúc. Cảm ơn, cảm ơn em nhiều. Dạ, bước vô anh. Dạ, cô ngồi chút con. Dạ. Dạ. Thái vô anh, thái vô chút xíu. Rồi. Còn ai nữa không? Chúc mừng hai em, đây là món quà nhỏ mọn. Dạ. Để lì xì mấy hai em lấy hơn. Dạ. Dạ, dạ con mời chú trao quà cho cô dâu chú. Dạ, cô con. Rồi đứng sát vô con dâu nha chị. Đứng hết nữa các bạn, đứng phải xích qua đây chút xíu. Đây rồi, nhìn nghe máy chưa? Đây. Đây. Dạ, thôi. Dạ, thôi chúc anh chị trăm năm hạnh phúc ha. Cảm ơn em. Thank you David. Tòa nhà ta xong chưa? Chưa. À, đại diện gia đình bác Sáu. Bác Sáu là anh của bà của Quốc, là con là thằng 14, là thằng Út bên bác Sáu. Thì chúc đại diện tất cả anh em ở bên Mỹ không có về được, nhưng mà thân hạnh là 14 về đây được. Thì lần trước mình gặp ở Dallas phải không? Thì cũng hân hạnh là đó mình hai anh em mình có lần nói chuyện được chút không, cũng biết thì em biết được chút xíu. Thì chúc cho hai em luôn được hạnh phúc, chăm sóc lẫn nhau vui vẻ, đó là quan trọng nhất đó. Thì cảm ơn anh. Thay mặt hơn mấy anh em bên Mỹ. Dòng sông xanh xanh lên ước mơ, nguyện em trôi về bên vui, bên yên lành suối mãi trèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày nệm đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố vui. Thì con chúc ít để vợ em mình con để làm kỷ niệm, mong rằng tụi con luôn luôn mình sống cho tốt, một người anh của em cần luôn luôn cư xử với mọi người có thật tốt, gieo nhân tốt thì chắc chắn tụi con sẽ dẫn lấy được kết quả tốt, nhân tốt quả tốt. Mong rằng tụi con từ nay thì sao, thấy không? Cố gắng làm tròn bổn phận của mình, luôn luôn vui vẻ hài hòa tất cả mọi người, thấy không? Sống thật tốt với mọi người, thấy không? Nhân tốt thì quả tốt, thấy không? Theo mình sống theo cái luật nhân quả của nhà đạo là vậy, thấy không? Mong tụi con cố gắng giữ gìn nhân quả, nhân nào quả nấy, thấy không? Dạ rồi, thầy gì nhớ đây con nhé. Dạ, dạ, hai ba. Rồi, để xong dịch tới cái gì rồi. Rồi, đứng ngang ngang của dông cái gì. Dạ, hai ba. Dạ, ba. Những ngày vui của em Út
giờ cho nó cái này. Lấy ra đeo luôn. Rồi dịnh lời mang về chiếc vòng cái nha. Dịnh tay vô chiếc vòng đấy. Dạ, cũng rồi. Tắt vô nhìn ra máy nè, máy nè. Hello. Dạ. Yeah. Dạ, cảm ơn. Dạ, cảm ơn nhiều. Dạ. Ngược, ngược chữ, ngược chữ. Nhưng mà gì ngược chữ. Giúp hai đứa trăm năm hạnh phúc. Dạ, cảm ơn. Bỏ vô nha. 30. Tiếng cũng nhân ngày vui của hai đứa thì chú Tiến có cũng gọi nhỏ. Dạ rồi. Dạ ra nha. Từ cô dạ mời. Dạ cô đi sát dùng con. Dạ. Dạ cảm ơn con. Dạ. Dạ, cô nhau giá tóc lại giùm con. Dạ cô sát vô con cái. Rồi dịnh vô mối quà con. Thì không có gì có ký quà gửi hai con. Dạ dạ mời cô đi sát vô. Dạ. Dạ hai con dịnh dịnh vô đó luôn nha. Hai ba. À, dưỡng thầy bây giờ cái phần này của đàn trai phải không? Dạ. À, gửi bây giờ nhà gái cũng xin vui lòng thành tâm nhận xong rồi. Bây giờ phần này nhà gái xin hoàn lại cho nhà trai. Dạ cảm ơn anh chị. Chị cho bạn hai đứa nữa đi. Cho hai nữa rồi. Má chồng. Dạ. Chụp lại đi, chị đưa cho. Dạ, dính má cho hai đứa. Má lại cho lại hai con. Dạ, dính hai con. Dạ, dạ. Còn mấy người còn còn nữa hả? Dạ. còn là cái này quan trọng hơn. Đeo hơi nặng tay quá. Chụp hình đứng vô chụp hình. Đeo quất. Rồi đứng sát vô chị, bóp lại dính vô chiếc lắc. Cái kìa, vô kìa. Rồi dính là chiếc nhẫn vô. Nhìn lên. Kính thưa quan viên hai họ, nhà trai nhà gái, thì buổi lễ tổ chức thành hôn cho hai cháu đến đây đã thành công tốt đẹp. Một lần nữa tôi thay mặt nhà trai rất cảm ơn nhà gái đã tiếp đón tổ chức rất là chu đáo, thành thật cảm ơn. Hôm trước cháu Ngọc Bích cùng với chỗ cháu Phú Bất là đúng nghĩa như ông bà ta thường nói, là ghi nhận và cảm ơn của hai bên. Thì xem như cái chương trình của cái buổi lễ đến đây đã kết thúc. Thì về phía họ nhà gái chúng tôi là xin phép được là dùng cái tiệc ngọt trước và sau đó là sẽ mời dùng tiệc mặn với chỗ họ nhà gái. Xin trân trọng cũng mời. Cảm ơn anh. Rồi hai cháu đi làm nghỉ chung. Anh
xin đưa em về, về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng treo tút trên cao, ánh sao như muôn ngọn nến. Lập loè đom đóm hoa đăng, sương sâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghe xí khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê che mát đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hơi em theo anh vào nhà. Không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng xô con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em là chú rể Đỗ Phú Quốc và cô dâu Nguyễn Ngọc Bích đã xe duyên trăm năm, và giờ đây chúng tôi xin mời cô dâu và chú rể khui rượu sang ban trong ngày hạnh phúc. Che mát đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hơi em theo anh vào nhà. Đường che che mát đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hơi em theo anh vào. Ngày
vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau, ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh bên nhau, ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Bên gái kém gì đâu, ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy tam, tôi tính á năm mà này đó cưới luôn cho thằng à sáu, anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mằng xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi, hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện kỳ với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai, tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời, cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới, sáng năm cho đời một tin mừng,
con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Bên gái ai nấy cũng cười thật tươi, ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xứng quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiễn cho tụi mình tin luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng, cho nhau môi mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi. Năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới cho qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chứ chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám, tôi mời anh một chén à. Nè cô Sáu cũng ly ta rỗng rẽn. Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc gái giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết mà rần rần. Xin mời cô bác ta cùng giải khát, cứ uống mừng xuân sang quê mình khang trang.
ấy khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào mà ở quá, anh nào mà ở giá, năm mới mừng ăn ra, tôi thề xong pha, qua nhà mai mối cho ấm êm cái tình. Ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có mà la rầy. Nè anh Tám nhìn hoài chi chỉ sáu à, cùng ly với bà xui đi cái đã. Xuân năm này á, anh đám cưới cho con, sang năm rồi cái anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Vô đi anh sao? Trời ơi, tôi nói vô chỉnh rồi không? Cái mình đi quậy mấy bà xui, tôi kết bà xui của anh nghe không? Anh nói gì kỳ cục vậy, không có được nha. Bà xui tôi là anh không có được đụng tới à. Sao mắc mới gì không được đụng? Vì tôi để ý rồi. Trời ơi, anh này quá trời không? Thôi mình cứ uống chỉnh đi không? Uống chỉnh trong tôi bảo đảm anh là có gan lắm. Tết năm này quê ta quá là chịu chơi, tiếng nổ vàng ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh Tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc thích như nhau. Hai kẻ đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè anh Tám tôi mời anh một chén không? Nè cô sáu cũng ly ta rỗng rẽn không? Riêng ly này tôi chúc cháu tân làng, chứ thêm ly này tôi chúc cháu giai nhân. Chúc hết làng ta đều ăn Tết có rần rần. Xin mời cô ba.